같이 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 사랑과 자비가 풍성하신 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời, Cha của chúng con là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인으로 태어나 주님과 원수되었던 저희를 불쌍히 여겨주시고 그 크신 사랑으로 구원해 주심에 너무나 감사드립니다. Chúa, chúng con cảm tạ Chúa rất nhiều bởi vì vốn dĩ chúng con sinh ra là tội nhân. Thế nhưng mà Ngài đã thương xót chúng con và đã cứu rỗi chúng con bằng tình yêu thương to lớn của Ngài. 오늘까지 저희를 주님 몸된 교회 안에서 보호해 주시고 양육해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cho chúng con được ở trong hội thánh và dưỡng dục bảo vệ chúng con ở trong hội thánh cho đến ngày hôm nay. 예수님의 보혈로 구원받은 우리 하나님의 거룩한 자녀들 오늘 주님 앞에 이렇게 한 자리에 모였습니다. Và chúng con là những con cái của Chúa đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết báu của Ngài, trở thành con cái thánh khiết của Chúa. Ngày hôm nay đã nhóm lại đây trước lời của Chúa. 하나님의 말씀과 믿음의 교제를 통해 저희 마음을 더욱 세워주시고 굳건케 하여 주시길 간구드립니다. Chúa, chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài hãy xây dựng tấm lòng của chúng con thật kiên cố và giữ vững tấm lòng của chúng con hơn nữa thông qua lời của Chúa và thông qua sự thông công của đức tin. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그러면 이 모든 것을 너에게 더하시리라 라는 말씀이 저희 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để lời kinh thánh trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài, thì Ngài sẽ ban cho anh em mọi điều ấy nữa sẽ có thể được thực hiện ở trong chính đời sống của chúng con. 주님 곧 오실 이때에 저희 모두가 깨어 살아가는 가운데 주님 배울 수 있도록 저희 삶을 다스려 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa hãy cai trị đời sống của chúng con để khi chúng con sống ở trong cái thời kỳ cuối cùng là ngày Chúa sắp đến lại này thì chúng con có thể sống ở trong cái sự tỉnh thức. 학예 수양회를 준비하는 모든 과정 중에 주께서 함께하여 주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng và giúp đỡ chúng con trong mọi lịch trình chúng con chuẩn bị cho hội tu dưỡng mùa hè. 주님의 영광과 주님의 기쁨을 위해 주님이 원하시는 수양회가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để hội tu dưỡng mùa hè lần này sẽ trở thành một hội tu dưỡng mà Chúa muốn có thể đem lại niềm vui và dâng được vinh quang cho Ngài. 그 모든 일에 저희를 귀히 사용해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài sử dụng chúng con một cách quý báu trong mọi công việc đó. 마음과 또 육신에 아픔과 고통이 있는 분들이 있다면 주께서 아쉬움에 친히 위로해 주시고 또 함께하여 주시옵소서. Chúa Ngài là đấng biết rõ được cái sự đau ốm cũng như là khó khăn ở trong tấm lòng của các anh chị em. Nguyện xin Chúa Ngài hãy ở cùng và đích thân ban sức lực cho các anh chị em đó. 어떤 상황에서도 주님은 선하시며 저를 사랑하신다는 그 사실을 잊지 않도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả chúng con dù ở trong bất cứ hoàn cảnh nào đi chăng nữa thì chúng con không bao giờ quên được rằng ở hoàn cảnh nào đi chăng nữa cũng có ý muốn tốt lành của Chúa và Ngài luôn ở cùng với chúng con. 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 갈라디아서 6장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Galati đoạn 6 nhé. 갈라디아서 6장 Galati đoạn 6 ạ. 칠 7절부터 10절입니다. Đoạn 6 từ câu 7 đến câu 10 ạ. 갈라디아서 6장 7절부터 10절입니다. Sách Galati đoạn 6 từ câu 7 đến câu 10 ạ. 스스로 속이지 말라. 하나님은 만홀이 여김을 받지 아니하시나니 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라. Đừng tự dối mình, Đức Chúa Trời không chịu khinh rẻ đâu, vì ai gieo giống gì sẽ gặt giống ấy. 자기의 육체를 위하여 심는 자는 육체로부터 썩어진 것을 거두고 성령을 위하여 심는 자는 성령으로부터 영생을 거두리라. Kẻ gieo cho xác thịt sẽ bởi xác thịt mà gặt sự hư nát, nhưng người gieo cho thánh linh sẽ bởi thánh linh mà gặt sự sống đời đời. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니 피곤하지 아니하면 때가 이름에 거두리라. Chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện, vì nếu chúng ta không nản lòng thì đến mùa chúng ta sẽ gặt. 그러므로 우리는 기회 있는 대로 모든 이에게 착한 일을 하되 더욱 믿음의 가정들에게 할지니라.
Vậy đang lúc có cơ hội, chúng ta hãy làm điều thiện cho mọi người, nhất là cho anh em trong gia đình đức tin. 9절은 우리 같이 읽겠습니다. 한 번 더. Câu 9 chúng ta cùng đọc với nhau một lần nhé. Chớ mệt 우리가 mỏi 선을 trong khi 행하되 làm việc 낙심하지 thiện, vì nếu chúng 말지니 ta không 피곤하지 nản lòng 아니하면 thì đến 때가 mùa chúng 이름에 ta sẽ gặt. 거두리라. 무엇을 심든지 그대로 거두리라. 이건 법칙입니다. Gieo giống gì thì sẽ gặt lại cái đó ạ. Đây chính là nguyên tắc rồi ạ. 거둘 수도 있고 거두지 못할 수도 있고 그런 게 아니라 법칙입니다. 심는 대로 거둡니다. Đó là quy luật rồi ạ, không phải là gieo rồi thì có thể gặt hay là không thể gặt được đâu ạ. Mà đã gieo rồi thì chắc chắn sẽ gặt hái lại ạ. 농사도 그렇고 우리의 삶도 그렇습니다. Và việc làm nông cũng như vậy, cũng như là trong đời sống của chúng ta cũng như thế ạ. 특별히 오늘은 여기 9절 말씀을 같이 좀 깊이 생각해 보겠습니다. Đặc biệt ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ sâu sắc về câu 9 ạ. 우리가 선을 행하되 Khi làm việc thiện ạ. 이 우리라고 했습니다. Ở trong này thì có là chúng ta làm việc thiện ạ. 예, 여기 우리는 갈라디아서 기자인 사도 바울이 포함되어 있습니다. Chúng ta ở đây là bao gồm cả sứ đồ Phaolô là ký giả của sách Galati ạ. 그리고 이 갈라디아서 서신서를 받고 있는 갈라디아 교회 형제자매들도 포함이 되어 있습니다. Và ta ở đây là bao gồm cả các anh chị em trong hội thánh Galati là những người đang nhận được cái bức thư tín này ạ. 또 그분들과 같은 믿음을 가지고 있는 우리도 포함이 되어 Và 있습니다. từ chúng ta này cũng bao gồm cả chúng ta là những người đã mang theo cái đức tin giống với họ ạ. 우리가 선을 행하되 선이 있습니다. 선. Ở đây còn nói là làm việc thiện ạ, việc thiện ạ. 여기서 선은요 도덕적인 그런 선, 그 이상의 선입니다. Cái việc thiện ở đây là cái việc thiện nó khác, nó lý tưởng hơn cả những cái việc thiện mang tính đạo đức bình thường ạ. 여기 선은요 하나님 보시기에 좋은 걸 선이라고 하는 겁니다. Thiện ở đây đó chính là những cái gì dưới mắt của Đức Trời thấy là tốt đẹp thì đó là thiện ạ. 자, 가난한 사람들을 도와주는 거 선한 일입니다. Việc mà giúp đỡ người nghèo đó là làm việc thiện ạ. 근데 그들에게 복음을 전해주지 않는다면 Nhưng mà nếu như không truyền giao tin lành cho họ 선한 일을 안 하고 있는 거잖아요. thì đó có nghĩa là đang không làm việc thiện, đúng không ạ? 사람들에게 양보를 하고 잘해주는데 그들에게 복음을 전하지 않는다면요. Mặc dù mình nhượng bộ và đối xử tốt với người ta, nhưng nếu như mình không truyền giảng cho người ta thì sao ạ? 그건 하나님을 기쁘시게 하는 건 아닙니다. Thì cái điều đó không phải là làm đẹp lòng Đức Chúa Trời đâu ạ. 그러니까 여기 선은 우리가 생각하는 그 도덕적인 선, 그 이상의 차원의 하나님이 기뻐하시는 선이에요. Thế là cái việc thiện ở đây là một cái việc thiện có cái sự khác biệt rất lớn, là một cái việc thiện nó lý tưởng hơn rất nhiều so với cái việc thiện về mặt đạo đức mà chúng ta biết ạ. 구체적으로 복음을 전하는 것이고요. Cụ thể hơn đó chính là cái việc truyền giảng tin lành ạ. 복음이 전해졌는데 협력하는 것이고요. Và đó là cái việc mà chúng ta hiệp lực lại với nhau ở nơi tin lành được truyền giao ạ. 또 구원받고 교회에 계신 형제자매들을 도와서 그들의 신앙이 성장하도록 돕는 겁니다. Và đó là cái việc mà chúng ta giúp đỡ cho những anh chị em mới nhận được sự cứu rỗi trong hội thánh, giúp đỡ và chăm sóc phục vụ cho họ để họ có thể phát triển ở trong đời sống đức tin ạ. 자, 우리가 선을 행하되 Chúng ta làm việc thiện ạ. 우리 그리스도인들이 알아야 될 게 있습니다. Có một cái điều mà cơ đốc nhân chúng ta cần phải biết ạ. 하나님께서 우리를 구원해 주신 목적은 바로 이 선한 일입니다. Mục đích mà Đức Chúa Trời đã cứu rỗi chúng ta đó chính là để làm việc thiện này ạ. 에베소서 2장을 찾겠습니다. 여기 적어두시고요. Chúng ta kẹp sách Galati đoạn 6 lại và mở 뒤에 sách 갈라디아서 뒤에 에베소서입니다. Epheso ngay đằng sau Galati đấy. 2장 10절. Epheso đoạn 2 câu 10 ạ. 우리는 그의 만드신 바라 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자니 이 일은 하나님이 전에 예비하사 우리로 그 가운데서 행하게 하려 하심이니라. Vì chúng ta là công trình của tay Ngài, được tạo dựng trong đấng Christ Jesus để thực hiện những việc lành mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị từ trước để chúng ta làm theo. 우리는 구원받은 그리스도인 우리는 그의 하나님의 만드신 바라. Chúng ta, tức là những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi như chúng ta, là công trình của tay Ngài ạ. 고린도서 5장에 보면 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라고 하셨어요. Ở trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 5 thì có cái lời Kinh Thánh nói rằng bất cứ ai ở trong đấng Christ thì người ấy là tạo vật mới ạ. 이제 구원받기 전과는 다른 삶의 목적을 갖게 된 거예요. Tức là bây giờ đã mang theo một cái mục đích sống khác so với trước khi nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위하여 지으심을 받은 자니 Chúng ta là công trình của tay Ngài được tạo dựng trong đấng Christ Jesus để thực hiện những việc lành ạ.
우리가 구원받은 이유 중에 하나는요. Một trong những cái lý do mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi là gì ạ? 이 선한 일을 하기 위함입니다. Đó là để chúng ta làm việc lành ạ, 복음을 전하고요. truyền giao tin lành ạ, 복음을 듣고 구원받은 분들의 신앙을 돕는 거예요. và giúp đỡ những cái người mà đã nghe tin lành nhận được sự cứu rỗi ở trong đời sống đức tin ạ. 디도서도 볼게요. 디도서 Chúng ta 2장입니다. mở sách Tít đoạn 2 ạ. 14절. Sách Tít đoạn 2 câu 14 ạ. 디도서 2장 14절. Sách Tít đoạn 2 câu 14 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Là 그가 đấng đã hy 우리를 sinh vì chúng 대신하여 ta để 자신을 chuộc chúng 주심은 ta khỏi mọi việc 모든 ác và 불법에서 tinh luyện 우리를 chúng ta thành một dân 구속하시고 thuộc riêng về 우리를 Ngài, 깨끗하게 là dân 하사 sốt sắng làm 선한 các 일에 việc lành. 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. 그가 우리를 대신하여 자신을 주심은, 여기서 그는 예수님입니다. Đấng đã hy sinh vì chúng ta, đấng ở đây chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서 우리를 대신하여 자신을 주심은, Đức Chúa Giêsu đã hy sinh vì chúng ta. 예수님께서 우리를 위해서 십자가에 자신의 생명을 내어 주셨어요. Tức là vì chúng ta mà Đức Chúa Giêsu Ngài đã phó sinh mạng của Ngài ở trên thập tự giá. 그 예수님의 생명, 예수님의 보혈로 우리가 구원을 받았어요. Và nhờ sự sống và huyết của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그게 여기 뒤에 모든 불법에서 우리를 구속하시고, Ở đằng sau cái câu 14 này có nói là để chuộc chúng ta khỏi mọi gian ác ạ. 예, 거기서 끝이 아닙니다. Và không chỉ kết thúc tại đó, 자, 우리를 깨끗하게 하사 và tinh luyện chúng ta 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라. thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân sốt sắng làm các việc lành ạ. 우리를 구원해 주신 목적이 있다는 겁니다. Có cái mục đích vì sao Chúa đã cứu rỗi chúng ta đấy ạ. 선한 일에 열심하는 친백성. Đó là để chúng ta thành một dân thuộc riêng về Ngài, làm việc lành ạ. 우리는 하나님 나라의 백성이 되었습니다. Chúng ta đã được trở thành công chúng ở vương quốc của Đức Chúa Trời rồi ạ. 우리의 시민권은 하늘에 있는지라. Và quyền công dân của chúng ta ở trên trời ạ. 두 나라가 전쟁 중에 있어요. Hai vương quốc thì đang chiến tranh với nhau ạ. 하나님 편에 속한 그리스도인들, 그리고 Một bên đó là những cơ đốc nhân thuộc về Đức Chúa Trời. 마귀 세력. Và thứ hai bên này đó là thế lực của ma quỷ ạ. 두 나라가요, 지금 영혼을 가운데 두고 싸우고 있습니다. Hai vương quốc này bây giờ đang đặt để linh hồn ở giữa mà chiến đấu với nhau ạ. 그대로 영혼들을 내버려 두면 그들은 마귀 따라서 지옥에 가는 겁니다. Nếu mà chúng ta cứ để mặc những linh hồn như thế vậy thì những linh hồn này sẽ đi theo ma quỷ mà xuống địa ngục ạ. 그래서 우리 그리스도인들이 협력해서 그 영혼들을 구해서 천국 백성을 만드는 거잖아요. Thế chẳng phải là các cơ đốc nhân của chúng ta hiệp lại cùng với nhau mà cứu rỗi họ, khiến họ trở thành dân chúng của vương quốc thiên đàng hay sao ạ? 복음을 전해서요. Truyền giao tin lành ạ. 그 일에, 그 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하시려고 우리를 구원해 주신 거예요, 하나님께서. Đức Chúa Trời đã cứu rỗi chúng ta để cho chúng ta trở thành một dân thuộc riêng về Ngài và là dân xuất sắc làm việc lành. Việc lành đó là truyền giao tin lành ạ. 친백성이 됐다라는 증거가 뭘까요? Và cái bằng chứng cho thấy rằng chúng ta đã trở thành dân thuộc riêng ở đây là gì ạ? 선한 일을 하고자 하는 그런 마음이 생겼습니다. Đó là chúng ta đã có được cái tấm lòng muốn làm việc lành ạ. 에베소서 2장. Sách Ê-phê-sô đoạn 2. 죄송합니다. 빌립보서 2장입니다. Thầy xin lỗi nhé, sách Philip đoạn 2 ạ. (13절) Philip đoạn 2 câu 13. 너희 안에서 행하시는 이는 하나님이시니 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너희로 소원을 두고 행하게 하시나니. Vì Đức Chúa Trời là đấng đang hành động trong anh em để anh em vừa muốn vừa làm theo ý tốt của Ngài ạ. 자기의 기뻐하신 뜻, 하나님이 기뻐하시는 뜻, 하나님이 기뻐하시는 일이 선한 일입니다. Những cái việc lành ở đây là gì ạ? Đó chính là làm theo ý muốn của Chúa, làm vừa ý muốn của Chúa và làm đẹp lòng Chúa ạ. 그게 우리 소원이 돼요. Và những cái này đã trở thành ước muốn của chúng ta rồi ạ. 구원받은 사람은요, 선한 일을 하고자 하는 마음이 있습니다. Người đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì có cái tấm lòng muốn làm việc lành ạ. 구원받지 않은 사람들에게 복음을 전하고 싶어요. Muốn truyền giao tin lành cho những người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원받은 분들의 신앙에 바로 서기를 원합니다. Và mong muốn là những người đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì có cái đời sống đức tin được đứng vững ạ.
여러분 이게 우리가 감사할 수 있는 이유입니다. Thưa mọi người, đây chính là cái lý do để chúng ta có thể cảm tạ. 범사에 감사하라고 하셨습니다. Chúa đã phán rằng hãy cảm tạ trong mọi sự ạ. 근데 원래 구원받기 전에는 우리가 이런 사람이 아니었어요. Nhưng mà trước khi nhận được sự cứu rỗi, vốn dĩ chúng ta không phải là người như thế này ạ. 디도서에도 보면 아까 하나님 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하려 하심이니라 말씀하셨습니다. Trong sách Tít đoạn 2 lúc nãy có cái câu Kinh Thánh nói rằng Chúa đã khiến chúng ta trở thành một dân thuộc riêng về Ngài, là dân xuất sáng làm các việc lành ạ. 근데 그 뒤에 보시면 우리도 전에는 어리석은 자고 Nhưng mà ở đằng sau nội dung đó là gì ạ? Đó là trước đây chúng ta cũng là những kẻ dại dột ạ, 순종치 않은 자고 là những kẻ không vâng phục ạ. 단지 육신을 위해서 이 세상 것을 위해서 뿌리는 사람들이었거든요. Chỉ là những người gieo mình vào những thứ của thế gian, vào xác thịt ạ. 근데 구원을 받고 나서는요. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi thì sao ạ? 정말 영원한 것을 뿌릴 수 있는 선한 일을 할 수 있는 사람이 된 거예요. Thì chúng ta là những người mà thực sự có thể gieo vào những cái thứ đời đời, là những người có thể làm được những cái việc lành thực sự ạ. 여기 갈라디아서 6장 돌아가 봅니다. Chúng ta mở lại sách Galati nhé. 8절에요. Galati đoạn 6 câu 8 ạ. 자기 육체를 위하여 심는 자는 육체로부터 썩어진 것을 거두고 Kẻ gieo cho xác thịt sẽ bởi xác thịt mà gặt sự hư nát. 예, 우리는 이 땅에서 죄만 짓던 사람들입니다. Chúng ta vốn dĩ là những người mà chỉ sống phạm tội lỗi ở trên thế gian này ạ. 이 땅에서 죄악의 씨를 뿌린 대로 심판받고 지옥에 가야 마땅한 우리였습니다. Chúng ta vốn dĩ là những cái người mà gieo những cái việc ác ở trên thế gian này, và sau khi chết đi sẽ phải chịu sự phán xét bởi những cái việc ác đó ạ. 자, 그런데 놀랍게도 Nhưng mà một điều đáng kinh ngạc là gì ạ? 우리가 구원을 받고 Đó là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi 복음을 위해서 살아갈 수 있는 사람이 된 거예요. và chúng ta đã trở thành những người mà có thể sống vì tin lành ạ. 선한 일을 추구하는 사람이 된 겁니다. Chúng ta trở thành người mưu cầu những việc lành ạ. 다른 사람들을 위해 기도를 하고요. Ví dụ là cầu nguyện cho người khác này, 다른 사람들을 전도하기 위해서 그 사람을 찾아가기도 하고요. hay là cũng tìm gặp đến người khác để có thể truyền giảng cho người đó, 내 시간과 물질과 마음을 씁니다. là dùng cái thời gian, vật chất và tấm lòng của mình có ạ. 원래 우리 이런 사람 아니었잖아요. Vốn dĩ chúng ta không phải là những người như vậy, đúng không ạ? 선한 일을 할 수 있는 백성이 됐다라는 게요. 우리가 진짜 감사한 일이에요. Chúng ta thực sự cần phải cảm tạ về việc là mình đã được trở thành một dân thuộc riêng. Dân xuất sáng làm việc lành. 선한 일을 하지 못할 때는 마음에 어떤 죄송함과 하나님께 죄송함과 어떤 죄책감이 들 때도 있습니다. Và khi mà chúng ta không có làm được những cái việc lành thì trong tấm lòng của chúng ta cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Trời và cũng cảm thấy tự trách bản thân ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 자, 그런데 여기 갈라디아서 6장 보시면요. Mở trong sách Galati đoạn 9 6 này, ở trong câu 9 ạ. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니 Khi làm việc thiện chớ nản lòng ạ. 네. 그러니까 선을 행할 때는 낙심할 수 있습니다. Tức là khi mà chúng ta làm việc thiện chúng ta có thể nản lòng ạ. 근데 선을 행하지 않을 때는요. Nhưng mà khi chúng ta không làm việc thiện thì sao ạ? 후회와 자책이 남죠. Thì sẽ còn lại cái sự hối hận và tự trách, đúng không ạ? 그러니까 우리가 이런 바른 가치관을 가지고 바른 목표를 가지고 살아갈 수 있다라는 게 정말 감사한 거예요. Thế cái việc mà chúng ta có thể mang theo được cái mục đích đúng đắn á, và cái giá trị quan đúng đắn như thế này mà sống thì đó là một cái điều đáng để cảm tạ. 자, 생각을 해보십시오. 우리가 chúng ta hãy nghĩ 죽음 mà xem ạ. 건너갈 때요 아무것도 가져가지 못했을 사람이었습니다. Chúng ta vốn dĩ là những cái người mà sau khi chết đi sẽ chẳng mang theo được cái thứ gì đi cả. 세상 사람들 뭐 우리 모두는요 뭔가를 뿌리고 있는 거예요. 뭔가를 투자하고 있는 거예요. Nếu chúng ta hay là cả những người thế gian đang sống mà gieo cái gì đó và đầu tư những cái gì đó ạ. 내 인생을 위해서요. Vì cuộc đời của mình ạ. 뭐 돈을 위해서, Hoặc là vì tiền ạ. 명예를 위해서, Hoặc là vì danh tiếng ạ. 모든 어떤 많은 것들을 위해서요. Hoặc là vì nhiều cái thứ khác nhau ạ. 근데 그 심었던 모든 것들을 우리가 구원받지 못했으면 아무것도 가져가지 못했습니다. Nhưng mà tất cả những cái thứ mà chúng ta đã từng gieo đó, nếu như chúng ta không nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta không thể mang theo được bất cứ thứ gì ạ, không thể gặt hái được cái gì ạ. 얼마나 허무한 인생이 될 뻔했어요. Thế thì chúng ta đã suýt thành một cái cuộc đời vô ích và hư không biết bao rồi, đúng không ạ? 근데 우리가 구원을 받고 Nhưng mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 행하는 모든 선한 일의 그 결과들을 하나님께서 주시잖아요. Và Đức Chúa Trời Ngài sẽ ban mọi cái kết quả cho tất cả những cái việc lành mà chúng ta làm ạ. 하나님께서 약속하셨습니다. 갚아주시겠다고. Đức Chúa Trời đã hứa rồi ạ, ta sẽ báo trả cho con ạ.
그러니까 우리가 이런 사람이 됐다라는 게 진짜 감사한 거예요. Chúng ta đã được trở thành người như thế này, chính cái việc này thôi là đáng để cảm tạ rồi ạ. 그런데 또 우리가요, 이 책임감과 사명감도 가져야 합니다. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải mang theo cái tinh thần trách nhiệm và cái lòng tinh thần sứ mạng ạ. 그러니까 이 땅에서 선한 일을 할 수 있는 사람들은 오직 그리스도인들이에요. Thế là ở trên đất này những người có thể làm được việc lành ạ, chỉ có những cơ đốc nhân mà thôi ạ. 그리스도인들이 진짜 복음을 전할 수 있습니다. Chỉ những cơ đốc nhân mới có thể truyền giao tin lành ạ. 그리스도인들이 주님의 영광을 위해 살 수 있습니다. Chỉ những cơ đốc nhân mới có thể sống vì vinh quang của Chúa ạ. 그러니까 우리가 이 선한 일을 멈추게 되면요, Khi mà chúng ta dừng lại làm việc lành ạ, 아무도 구원받을 수가 없어요. thì không một ai có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 이건 우리에게 큰 책임이 있다는 겁니다. Và chúng ta sẽ có cái trách nhiệm lớn trong điều này ạ. 동네에 불이 났습니다. Ví dụ như ở làng, ở khu vực của mình xảy ra vụ cháy lớn ạ. 소방관은요, 반드시 가장 빠른 시간에 현장에 도착을 해서 불을 꺼야 돼요. Thế thì những người lính cứu hỏa phải đến cái địa điểm đang bị cháy đó nhanh nhất, hơn nhất có thể và phải dập lửa nhanh nhất có thể. 불이 났는데 소방관이 출동하지 않는다면요, Lửa đã cháy như vậy rồi mà những người lính cứu hỏa lại không cơ động đến thì sao ạ? 불이 났는데 소방관이 화재 현장에 도착을 했는데 그 현장에 들어가지 않는다면요, Rồi lửa đã cháy như vậy rồi mà những người lính cứu hỏa mặc dù đã đến hiện trường rồi nhưng mà lại không đi vào trong rồi dập lửa thì sao ạ? 인명 피해는 더 커질 수밖에 없는 겁니다. Thì cái thiệt hại về người, thiệt mạng về người đó sẽ càng lớn hơn, đúng không ạ? 다른 건 몰라도 불이 났을 때 불을 꺼야 되는 책임은요, 이 소방관에게 있는 거예요. Cái trách nhiệm của những người lính cứu hỏa là gì ạ? Đó là khi mà lửa đã cháy, có cháy như vậy ạ, thì phải nhanh chóng dập lửa ạ. 우리가 다른 건 몰라도 Chúng ta cũng thế, dù những cái thứ khác chúng ta không biết đi chăng nữa, 선한 일, 복음을 전하고 영혼을 세우는 그 일은요, 우리에게 달린 거예요. 우리가 책임이 있는 거예요. nhưng mà chúng ta có trách nhiệm trong cái việc là phải làm việc lành ạ. 여러분, 그래서 우리가 게으름 때문에, 무관심 때문에 이 선한 일을 하지 않고 있다면요, Nhưng mà nếu như mà bởi sự lười biếng và bởi sự vô tâm của chúng ta mà chúng ta lại đang không làm việc lành thì sao ạ? 이건 정말 하나님 앞에 우리가 크게 회개해야 될 일입니다. Thì đây là một cái việc mà thực sự chúng ta cần phải ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 우리가 전도 열매를 거두지 못하는 이유가 무엇일까요? Cái lý do mà chúng ta không gặt hái được bông trái là gì ạ? 그 큰 이유 중에 하나는 우리가 적극적으로 선한 일을 행하지 않았습니다. Một trong những lý do lớn đó là bởi vì chúng ta không có tích cực làm việc lành ạ. 가족이 강팍해서 구원받지 못하는 게 아니에요. Không phải là bởi vì do gia đình của mình cứng lòng nên là không nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 더 강팍하신 분들도 구원받습니다. Những cái người còn cứng lòng hơn cả gia đình mình cũng đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 우리가 믿음으로 인내 가운데 열심히 전하지 않았기 때문일 수도 있어요. Có thể lý do là bởi vì chúng ta không có chăm chỉ truyền giảng cho họ bằng cái đức tin, bằng lòng nhiệt huyết và sự kiên nhẫn ạ. 무엇으로 심든지 그대로 거둔다고 말씀하셨는데 우리가 심질 않았어요. Chúa đã nói rằng gieo gì thì sẽ gặt nấy ạ, nhưng mà chúng ta đã không gieo gì hết ạ. 눈물의 씨앗을 뿌리지 않았어요. Chúng ta đã không có gieo hạt giống ở trong nước mắt ạ. 기도의 씨앗을 뿌리지 않았어요. Chúng ta cũng đã không có gieo hạt giống của sự cầu nguyện ạ. 수고와 희생의 씨앗을 뿌리지 않았어요. Chúng ta đã không có gieo hạt giống là sự vất vả và hy sinh ạ. 그러니까 우리가 뿌리지 않는데 어떻게 거둘 수 있겠습니까? Chúng ta đang không gieo thì làm sao mà chúng ta gặt hái được ạ? 게으름 때문에 복음을 전하지 않았어요. Bởi vì sự lười biếng mà chúng ta đã không truyền giao tin lành ạ. 두려움 때문에 입을 열지 못했어요. Bởi vì cái nỗi sợ hãi mà chúng ta đã không thể mở miệng ạ. 그래서 우리가 전도 열매를 거두지 못하는 건 아닐까요? Và bởi vì những cái thứ đó, có thể là bởi vì những cái thứ đó mà chúng ta đang không có thu hoạch được trái. Bông trái của sự truyền giảng. 우리는 선한 일을 위해 부르심을 받은 사람들입니다. Chúng ta là những người đã được kêu gọi để làm việc lành ạ. 그래서 하나님께 무한 감사를 드릴 수 있고요. Thế nên chúng ta có thể dâng lời cảm tạ vô hạn. 또 우리는 마음에 큰 책임감과 사명감을 가져야만 합니다. Và chúng ta cũng cần phải mang theo cái tinh thần trách nhiệm cũng như là tinh thần sứ mạng ạ. 왜냐하면 이 귀한 일은 우리가 할 수 있거든요. Bởi vì cái việc quý giá này chỉ có chúng ta mới có thể thực hiện ạ. 우리만 할 수 있습니다. Chỉ có chúng ta mới làm được ạ. 이사야 32장도 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Ê-sai. Đoạn 32. Ê-sai đoạn 32 câu 8 ạ. 이사야 32장 8절 같이 Ê-sai 읽겠습니다. đoạn 32 câu 8 chúng ta cùng đọc với nhau nhé.
Nhưng 고명한 người cao 자는 quý chỉ 고명한 mưu 일을 cầu những điều cao 도모하나니 quý 그는 và đứng vững 항상 trên những 고명한 việc 일에 cao quý. 서리라. 예. 여기 고자는 한자로 높을 고자이고요. 명자는 밝을 명자입니다. Cao quý, từ cao quý đây trong tiếng Hàn là cao minh ạ. Cao có nghĩa là cao, còn 명은 밝. minh ở đây chính là sáng ạ. 고귀한 거죠. 고귀한 일. Đó chính là những việc cao quý ạ. 고귀한 일이 무엇입니까? Những việc cao quý ở đây là việc gì ạ? 하나님이 기뻐하시는 일입니다. Đó chính là cái việc làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 하나님 복음을 전하는 겁니다. Đó chính là cái việc chuyên giao tin lành ạ. 복음을 위해 함께 수고하는 겁니다. Đó là cùng nhau chịu vất vả vì tin lành ạ. 근데 보십시오. 고명한 자는 고명한 일을 도모하나니. Và trong này có nói là những người cao quý chỉ mưu cầu những điều cao quý ạ. 예, 누가 복음 전하려고 계획을 세우고 노력을 합니까? Ai là những cái người mà sẽ lên kế hoạch và cố gắng để truyền giảng ạ? 구원받은 사람이에요. Đó là những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 우리가 하나님의 은혜로 고명한 자가 되었어요. Bởi ân điển của Đức Chúa Trời mà chúng ta đã trở thành những người cao quý ạ. 이 세상에서 가장 가치 있는 일, 하나님을 기쁘시게 할 수 있는 일을 우리가 할 수 있게 되었어요. Và chúng ta đã trở thành những người có thể làm được những cái việc cao quý nhất ở trên đời này ạ. 그 뒤에 그는 항상 고명한 일에 서리라. Và đứng vững trên những việc cao quý ạ. 이건 우리의 책임입니다. Đây chính là trách nhiệm của chúng ta. 우리의 사명입니다. Và đây cũng là sứ mệnh của chúng ta. 우리는 항상 Chúng ta phải luôn luôn 고명한 일에 서 있어야 합니다. 행해야 합니다. luôn luôn phải đứng vững trên những việc cao quý, có nghĩa là chúng ta phải luôn luôn làm những việc cao quý ạ. 그게 고명한 자라는 칭호를 받은 우리의 합당한 삶이에요. Đấy mới là cái đời sống xứng đáng cho chúng ta là những người được gọi là những người cao quý ạ. 갈라디아서 6장 돌아갑니다. Chúng ta mở lại sách Galati đoạn 6 ạ. 9절. Galati đoạn 6 câu 9 ạ. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니. Khi làm việc thiện, chúng ta không nản lòng ạ, không nên nản lòng ạ. 예, 낙심할 만한 일들이 있기 때문에 하시는 말씀입니다. 낙심하지 말지니. Bởi vì có những cái việc khiến chúng ta sẽ nản lòng, thế nên là Chúa mới nói rằng là chớ nản lòng khi làm việc thiện ạ. 전도하는 게 쉽지 않습니다. Việc truyền giảng thì không hề dễ ạ. 가족들에게 전도하는 게 참 어렵습니다. Việc truyền giảng cho gia đình thực sự rất khó ạ. 가족들은 참 내가 가장 사랑하는 사람들이잖아요. Gia đình là những người mà mình thực sự yêu thương nhất, đúng không ạ? 또 내 가까이에 있는 정말 내가 아끼는 사람들에게 우리가 전도하려고 하지 않습니까? Và chẳng phải là chúng ta cũng cố gắng để truyền giảng cho những người thân cận với chúng ta hay sao ạ? 근데 그분들은 내가 가장 귀하게 여기는 그것을 너무나 하찮게 생각을 합니다. Nhưng mà những cái người đó lại coi những cái điều mà chúng ta đang coi là quý báu nhất như thế này là những cái điều rất là thấp hèn ạ. 내가 가장 전해주고 싶은 게 이건데요. Cái mà mình thực sự muốn truyền giao nhất là cái này ạ. 그걸 몰라줍니다. 그 마음을. Nhưng mà họ lại không có hiểu cho cái tấm lòng của chúng ta. 속상하죠. Thì khi đó chúng ta sẽ cảm thấy rất là đau lòng, đúng không ạ? 낙심이 되죠. Cũng cảm thấy nản lòng nữa. 더 나아가서 가족들이 핍박을 하는 경우도 있습니다. Và tiến xa hơn nữa có những cái trường hợp còn bị gia đình bắt bớ ạ. 전도하는 것 때문에요. Bởi vì cái việc truyền giảng ạ. 교회 다니는 것 때문에요. Bởi vì cái việc đi hội thánh ạ. 참 마음이 아프죠. Thế thì tấm lòng thực sự sẽ cảm thấy rất đau, 나는 đúng không ạ? 주님 뜻대로 살고 있는데 Rõ ràng mình đang sống theo ý muốn của Chúa, 사람들의 반응이 참 좋지 않습니다. nhưng mà phản ứng của mọi người thì lại không hề tốt chút nào. 근데 사도 바울께서도 그런 마음이 있으셨어요. Và sứ đồ Phaolô cũng đã có cái tấm lòng như vậy ạ. 사도 바울은 이방인의 사도로 부르심을 입었습니다. Sứ đồ Phaolô là người đã được kêu gọi làm sứ đồ của dân ngoại ạ. 물론 유대인들에게도 복음을 전하시기도 하셨지만요. Hiển nhiên thì có lúc thì sứ đồ Phaolô cũng đã truyền giao tin lành cho người Do Thái. 많은 이방인들에게 복음을 전했고 Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã truyền giao tin lành cho nhiều dân ngoại ạ. 실제로 이방에 많은 교회가 세워졌습니다. Và trên thực tế thì có nhiều hội thánh của dân ngoại đã được xây dựng ạ. 근데 그 사도 바울의 간절한 소원 중에 하나가 바로 동족 이스라엘 사람들이 구원받는 거였어요. Nhưng mà một trong những cái ước muốn của sứ đồ Phaolô là gì ạ? Đó là đồng bào của mình chính là dân Israel sẽ nhận được sự cứu rỗi ạ. 내게 큰 근심이 있다. Tôi có cái buồn bã lắm ạ. 마음에 그치지 않는 고통이 있다. Tôi buồn bã lắm và lòng đau xót triền miên ạ. 그러니까 마음에 어떤 고통이 있는데 그게 끝나지 않는 거예요. Tức là ở trong tấm lòng đã có cái sự đau khổ nào đó, thế nhưng mà cái sự đau khổ này nó không chấm dứt, nó cứ triền miên ạ. 하루도 마음이 편안할 수 없었던 거예요, 바울이. Tức là đối với sứ đồ Phaolô mỗi ngày cũng không có được một cái ngày nào tấm lòng được thoải mái ạ. 왜냐하면 유대인들이 구원받기를 그렇게 원했거든요. Bởi vì ông mong muốn người Do Thái nhận được sự cứu rỗi đến mức như vậy ạ. 근데 유대인들은 복음을 듣지 않을 뿐더러 사도 바울을 핍박했습니다. Nhưng mà những người Do Thái không những không nghe lời truyền giao của sứ đồ Phaolô mà trái lại còn bắt bớ sứ đồ Phaolô ạ. 우리가 그런 상황이면 우리도
낙심할 수 있잖아요. Khi mà chúng ta ở trong hoàn cảnh đó thì chúng ta có thể nản lòng, đúng không ạ? 또 우리가 언제 낙심할 수 있을까요? Và khi nào chúng ta có thể nản lòng nữa ạ? 선한 일을 할 때요, 형제 자매님들과 어떤 갈등이 생겼을 때 또 낙심할 수 있습니다. Đó là khi mà chúng ta đang làm việc thiện mà lại phát sinh cái mâu thuẫn với anh chị em ạ, thì lúc đó chúng ta cũng có thể nản lòng ạ. 생각의 차이, 믿음의 차이로요, 갈등이 생길 수 있습니다. Bởi cái sự khác biệt về suy nghĩ hay là bởi cái sự khác biệt của đức tin mà có thể nảy sinh những cái mâu thuẫn ạ. 한 어머니 자매님이 전도 집회를 앞두고 이제 식사 봉사를 한다고 국을 끓였습니다. Ví dụ như là có một người chị em trong hội bà mẹ đang nấu canh để chuẩn bị cho bữa tối cho hội thảo kinh thánh. 맛을 보니까 좀 싱거워서 느흑맘을 조금 넣었네요. Nhưng mà khi mà nếm vị thì thấy là nó hơi nhạt nên là bỏ nước mắm vào ạ. 근데 그걸 보고 있던 옆에 있는 자매님이 아니 왜 느흑맘을 넣냐고 간장을 넣어야지 그런 거예요. Một người chị em ở bên cạnh nhìn thấy cái điều đó thì nói rằng tại sao người chị em lại bỏ nước mắm mà người chị em phải bỏ cái nước tương vào chứ? 막 큰 소리를 치는 겁니다. Xong rồi còn nói to lên như vậy ạ. 그러면 속상할 수 있죠. Thế thì bản thân có thể cảm thấy bị đau lòng, đúng không ạ? 아니 나는 tổn 최선을 thương. 다해서 선한 일을 하고 있는데 한 소리 들으면요 낭망될 수 있습니다. Bản thân mình thì đang cố gắng hết sức chăm chỉ để phục vụ như vậy, nhưng mà ở bên cạnh mà ai lại nói này nọ như thế vậy thì tấm lòng có thể cảm thấy tổn thương ạ. 근데 우리도 조심해야 합니다. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải cẩn thận ạ. 옆에서 말하기는 쉬워요. Bên cạnh đứng ở bên cạnh mà nói thì dễ ạ. 왜 그렇게 하시냐고. Sao lại làm như vậy? 그렇게 하는 게 맞냐고. Làm như vậy có đúng hay không ạ? 말은 쉽거든요. Nói thì dễ ạ. 근데 이제 어쨌든 선한 일 가운데 갈등을 겪을 수 있습니다. Nói chung là trong lúc mà đang làm việc thiện thì có thể nảy sinh mâu thuẫn với nhau ạ. 또 이제 같이 선한 일을 하다가 동역자들이 이탈을 하게 되면 또 낙심될 수 있죠. Rồi trong lúc mà đang làm việc thiện cùng với nhau như vậy mà cái người bạn đồng lao cùng với mình lại rời bỏ đi ạ, thì mình có thể cảm thấy nản lòng, đúng không ạ? 예를 들면요. Ví dụ như ạ. 예입니다. Ví dụ thôi ạ. 이제 청년 자매님들이 보니까 나 좀 결혼하기 어려울 것 같아요. 이렇게 있다가는. Các chị em thanh niên thì cứ nhìn vào hoàn cảnh thì thấy là mình mà cứ như thế này chắc là mình sẽ khó mà kết hôn được. 가족들은 계속 왜 결혼 안 하냐고 압박을 합니다. Rồi gia đình thì cứ gây áp lực là tại sao không có lấy chồng. 너무 마음이 힘든 거예요. Và tấm lòng cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 그러면 정말 일탈을 해서 이방 사람을 만나서 결혼할 수도 있습니다. Thế thì có thể là sẽ rời bỏ hội thánh rồi đi gặp người thế gian, người dân ngoại rồi kết hôn ạ. 그렇게 되면 남아있는 형제자매들의 마음이 너무나 슬프잖아요. Nếu mà như vậy rồi thì những anh chị em còn lại sẽ cảm thấy rất đau lòng và buồn bã, đúng không ạ? 너무 아프지 않습니까? Chẳng phải rất đau lòng hay sao ạ? 그때 낙심될 수 있습니다. Và lúc đó mình có thể nản lòng ạ. 사도 바울에게도 아주 훌륭한 동역자 데마라는 사람이 있었습니다. Sứ đồ Phaolô cũng đã có một người bạn đồng lao rất là tuyệt vời, đó chính là Dema. 이분은 사도 바울과 함께 복음을 전하다가 감옥까지 같이 갔던 사람이에요. Dema là một người đã cùng chuyên gia tin lành với sứ đồ Phaolô và đã bị bắt vào tù cùng ạ. 근데 이 데마라는 사람이 결국 세상을 사랑해서 바울을 떠나서 데살로니가로 왔습니다. Nhưng mà cuối cùng thì sao? Dema lại do ham mê đời này đã rời bỏ sứ đồ Phaolô và đi xuống Thessalonica. 그런 일을 겪으면 마음에 낙심이 될 수도 있잖아요. Khi mà trải qua cái việc như thế vậy thì tấm lòng có thể cảm thấy nản lòng, đúng không ạ? 뭐 그러진 않을지라도요. Và cho dù là không như thế đi chăng nữa, 선한 일에 관심이 없는 동역자들을 볼 때 또 낙심이 될 수 있습니다. khi mà nhìn thấy những người bạn đồng lao mà lại không có quan tâm gì đến cái việc lành như vậy thì mình cũng có thể thấy nản lòng ạ. 우리는 선한 일을 위해서 지금 부르심을 입은 하나님의 친 백성들인데요. Chúng ta là những người đã được kêu gọi để trở thành dân thuộc riêng của Đức Trời làm các việc lành ạ. 동역자들인데 선한 일에 대해 관심이 없어 보이는 거예요. Là những người bạn đồng lao với nhau nhưng mà lại thấy rằng là không có một cái gì quan tâm đến việc lành cả. 우리가 마음과 마음을 서로 비춘다고 말씀하셨는데 Lòng người phản chiếu lòng người ạ. 근데 이제 그런 어떤 열심과 노력하는 모습이 안 보일 때는 낙심될 수 있잖아요. Nhưng mà khi chúng ta thấy cái hình ảnh là không có cái sự cố gắng hay là nỗ lực trong việc lành như thế vậy của đối phương thì chúng ta có thể cảm thấy nản lòng, đúng không ạ? 근데 이제 가장 낙심될 때가 언제냐면요. Nhưng mà lúc nào là lúc mà chúng ta cảm thấy nản lòng nhất ạ? 여기 9절 보십시오. Chúng ta hãy nhìn vào trong câu 9 ạ. 우리가 선을 행하되 낙심하지 말지니 피곤하지 아니하면 때가 이름에 거두리라. Chớ mệt mỏi trong khi làm việc thiện, vì nếu chúng ta không nản lòng thì đến mùa chúng ta sẽ gặt ạ. 낙심하지 말지니 그리고 때가 이름에 거두리라. 이 시기 때가 연결이 돼 있어요. Chớ nản lòng ạ. Đến mùa chúng ta sẽ gặt ạ. Ở đây có mùa ạ. 우리가 언제 낭망합니까? Khi nào chúng ta sẽ nản lòng ạ? 선한 일을 했어요. Mặc dù đã làm việc lành rồi,
근데 결실이 눈에 보이지 않아요. nhưng mà lại không thấy được cái kết quả ở trước mắt ạ. 결과가 나타나지 않아요. Kết quả không có xuất hiện ngay ạ. 그러니까 나의 예상, 나의 생각과 다른 현실을 바라볼 때 낭망이 됩니다. Tức là khi mà nhìn vào cái hiện thực nó khác so với suy nghĩ và khác với sự mong đợi của mình ạ, thì mình sẽ cảm thấy nản lòng ạ. 정말 복음을 열심히 전했습니다. Thực sự mình đã truyền giao tin lành chăm chỉ ạ. 형제 자매들의 신앙을 위해서 열심히 도왔습니다. Và mình cũng đã chăm chỉ giúp đỡ cho đời sống đức tin của các anh chị em ạ. 근데 여전히 형제 자매들의 모습이 그대로인 것 같고 Nhưng mà có vẻ như là hình ảnh của các anh chị em vẫn cứ như vậy thôi ạ. 영혼들은 구원받지 못하는 거예요. Và các linh hồn thì không nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러면 우리가 낙심될 수 있습니다. Thì nhìn thấy hình ảnh đó chúng ta có thể nản lòng ạ. 그런 형편을 바라볼 때요. Đó là khi chúng ta nhìn vào hoàn cảnh đấy ạ. 여러분, 이 선한 일에 있어서 그 누구보다 열심히 특심했던 사람이 있었습니다. Thưa mọi người, ở trong cái việc làm việc lành ạ, thì đã có một cái người mà đã có cái tấm lòng đặc biệt chăm chỉ làm việc lành hơn hết ạ. 그분은 엘리야 선지자예요. Đó chính là nhà tiên tri Eli ạ. 그분도 낙심했을 때가 있었어요. Nhưng mà nhà tiên tri Eli cũng đã từng nản lòng ạ. 선한 일을 행하다가요. Trong lúc làm việc lành thì đã nản 누구보다 lòng. 열심히 행하다가요. Trong lúc mà đang làm việc lành hơn ai hết ạ. 열왕기상 19장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Các Vua Nhất đoạn 19 ạ. 열왕기상 19장 Các Vua Nhất đoạn 19 3절로 4절입니다. đoạn 19 từ câu 3 đến câu 4 ạ. 저가 여기서 저는 엘리야입니다. Eli ạ. 저가 이 형편을 보고 일어나 그 생명을 위하여 도망하여 유다에 속한 브엘세바에 이르러 자기의 사환을 그곳에 머물게 하고 스스로 광야로 들어가 하룻길쯤 행하고 한 로뎀나무 아래 앉아서 죽기를 구하여 가로되 여호와여 넉넉하오니 지금 내 생명을 취하옵소서 나는 내 열조보다 낫지 못하니이다 하고 Eli sợ hãi và đứng dậy chạy trốn để cứu mạng sống mình. Đến Beer-seba thuộc Juda, ông để đầy tớ mình ở lại đó. Còn ông thì đi một ngày đường nữa vào trong hoang mạc. Ông đến ngồi dưới một cây giếng riêng và cầu xin được chết. Ôi Đức Giê-hô-va, đã đủ rồi, xin cất mạng sống con đi, vì con không hơn gì các tổ phụ con. 엘리야가 죽기를 구했습니다. Eli đã xin được chết ạ. 그 이유는 3절에 이 형편을 보고 Lý do đó là ở trong câu 3, ở tiếng Việt mình nói là sợ hãi, nhưng mà tiếng Hàn còn nói là bởi vì ông nhìn vào hoàn cảnh ạ. 이 형편이란 것은 바로 1절, 2절이에요. Và hoàn cảnh này đó là gì ạ? Đó chính là ở trong câu 1, câu 2 đấy ạ. 1절에 Trong câu 1 ạ. 아합이 엘리야의 무릇 행한 일과 그가 어떻게 모든 선지자를 칼로 죽인 것을 이세벨에게 고하니 Ahab thuật cho Jezabel mọi việc Eli đã làm, kể cả việc ông dùng gươm giết tất cả tiên tri ba anh. 아합은 엘리야 당시 이스라엘 왕이고요. 이세벨은 그 아합의 아내입니다. Ahab là vua của Israel thời đó, còn Jezabel chính là hoàng hậu, là vợ của Ahab ạ. 그런데 여기 엘리야의 무릇 행한 일과 그가 어떻게 모든 선지자를 칼로 죽인 것, 이 일이 있습니다. Nhưng mà đã có việc Eli làm là dùng gươm giết tất cả tiên tri ba anh ạ. 이 일이 바로 열왕기상 18장에 기록된 엘리야 선지자와 850명 거짓 선지자들의 결투예요. Việc này đó chính là vụ việc Eli đối đầu với 850 nhà tiên tri giả trong Các Vua Nhất đoạn 13. 갈멜산에서요. Ở trên núi Cạt-men ạ. 엘리야 한 사람과 Một người là Eli ạ. 바알 선지자 450명 그리고 아세라 선지자 400명과 대결했습니다. Eli đã đối đầu với 450 nhà tiên tri Ba Anh và 400 nhà tiên tri Asera. 왜 결투를 했을까요? Tại sao lại đối đầu với nhau như vậy ạ? 이스라엘 사람들이 하나님도 섬기고 바알도 섬기는 거예요. Họ vừa thờ thần Ba Anh và vừa thờ Đức Chúa Trời ạ. 그러면 왜 하나님의 백성 이스라엘 사람들이 하나님도 섬기고 바알도 섬겼을까요? Vậy thì tại sao những người Israel họ lại vừa thờ Đức Chúa Trời mà lại vừa thờ cả thần Ba Anh nữa? 이스라엘 사람들은 하나님의 백성들입니다. Những người Israel là dân chúng của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 도우심으로 이집트에서 구출이 됐습니다. Và nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà họ đã được giải cứu ra khỏi Ai Cập ạ. 하나님의 도우심으로 가나안 땅에 들어왔습니다. Và nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà họ đã đi được vào vùng đất Canaan. 하나님의 도우심으로 가나안 땅을 점령했습니다. Và nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà họ cũng đã chiếm lĩnh được vùng đất Canaan. 그런데 왜 이스라엘 사람들이 하나님과 바알을 동시에 섬겼을까요? 타협했을까요? Mặc dù như vậy nhưng mà tại sao những người Israel họ lại vẫn vừa thờ cả hai, đồng thời cả hai Đức Chúa Trời và thần Ba Anh như vậy? Họ lại thỏa hiệp như thế ạ? 아마 하나님께 제사 드리는 게 싫었을 겁니다. Có lẽ là
họ ghét cái việc dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 구원해 주신 건 감사한데 Thế là mặc dù họ cảm tạ Chúa về việc Ngài đã giải cứu họ, 나의 것을 드리고 뭔가 하나님께 헌신하기는 싫은 거죠. nhưng mà lại ghét cái việc mà hiến thân mình hay là dâng cái gì đó của mình lên cho Chúa ạ. 그리고 하나님을 섬기는 백성들은 성결하게 구별되어 살아야 되잖아요. Và dân chúng của Đức Chúa Trời thì cần phải sống thánh khiết và cần phải sống biệt riêng ạ. 근데 그런 건 싫은 겁니다. Nhưng mà lại ghét điều đó ạ. 내 마음대로 하고 싶고 Muốn sống theo ý mình ạ. 내 육신이 원하는 대로 살고 싶었을 겁니다. Và có lẽ là muốn sống theo cái ham muốn xác thịt của mình ạ. 그러니까 이스라엘 사람들이 하나님이 구원해 주신 건 감사한데 Thế là mặc dù dân Israel này họ cảm tạ Đức Chúa Trời đã cứu mình ạ, 그 이후의 삶은 자기 마음대로 살고 싶었던 것이죠. nhưng mà cái đời sống sau đó của họ thì họ muốn sống theo ý của mình ạ. 희생하기도 싫고 Ghét hy sinh ạ, 수고하기도 싫고 ghét vất vả 굳이 구별되어 살아가기 싫었던 겁니다. và ghét cái việc mà mình phải sống biệt riêng tách biệt như thế ạ. 근데 엘리야가 그런 모습을 보니까 너무 안타깝잖아요. Nhưng mà khi mà Eli nhìn vào cái cảnh như thế vậy thì cảm thấy rất là đáng tiếc ạ, tiếc nuối ạ. 하나님의 백성이 하나님 뜻대로 살아야 되는데 그러지 못하니까 너무 마음이 힘들잖아요. Dân chúng của Đức Chúa Trời khi cần phải sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời nhưng mà họ lại đang không sống như vậy. Khi thấy hình ảnh đó thì cảm thấy rất là đau lòng ạ. 그래서 엘리야와 그 당시 유행했던 바알, 아세라 선지자들이 대결한 거예요. Thế là lúc đó thì Eli là nhà tiên tri của Đức Chúa Trời đã đối đầu với các nhà tiên tri của Ba Anh và Asera. 갈멜산에 선지자들이 모였고 백성들이 다 모였습니다. Và các nhà tiên tri thì đã tập hợp lại hết ở trên núi Cạt-mên và dân chúng cũng đã tập hợp lại. 엘리야가 말하는 거죠. 우리가 서로 기도를 해보자. Và Eli thì đã nói rằng chúng ta hãy cầu nguyện ạ. 그 기도에 응답해 주신 분이 진짜 하나님이다. Và đấng mà thực sự ứng đáp cho lời cầu nguyện của chúng ta đó là Đức Chúa Trời ạ. 먼저 바알 선지자들이 이 바알에게 기도했습니다. Trước tiên thì các nhà tiên tri Ba Anh đã cầu nguyện với thần Ba Anh ạ. 응답이 없는 거예요. Nhưng mà không có bất cứ một sự ứng đáp gì ạ. 우리가 기도해서 불이 내려오게 하자 그랬거든요. Eli đã đề nghị rằng hãy cầu nguyện với thần của mình giáng lửa xuống. 거기다가 이 소를 잡아서요. 각을 두고 거기 이렇게 버려놨습니다. 단 위에다가. Và Eli thì đã Eli hay là họ? 엘리야가요. Eli thì đã giết bò rồi mổ bò ra từng miếng và đặt để ở trên một cái bàn thờ ạ. 네, 바알 선지자들이 기도해도 안 되니까 막 단 주위를 뛰놀면서 막 기도를 합니다. Các nhà tiên tri Ba Anh thì cầu nguyện nhưng mà không có ứng đáp gì nên là cứ đi vòng quanh cái bàn thờ đó rồi kêu cầu kêu gào ạ. 그래도 안 되니까요. Nhưng mà dù như vậy cũng không có ứng đáp gì ạ. 이제 어두워질 때쯤 되니까 바알 선지자들이 자해를 해요. 막 칼을 Thế là khi mà mặt trời bắt đầu dần tối 칼을 ạ, 자기 몸에 대서 피가 날 정도로 그렇게 합니다. thì các nhà tiên tri Ba Anh đã đến cái mức là Cầm dao cứa vào thịt mình cho chảy máu ra. 아무 일도 있지 않았어요. mặc dù vậy cũng không có bất cứ một việc gì xảy ra. 당연하죠. Đó là điều hiển nhiên ạ. 바알은 우상이거든요. Bởi vì Ba Anh là thần tượng ạ. 자 이제 어두워졌습니다. Và trời đã tối rồi ạ. 하노이는 그래도 건물도 많고 차들도 있어서 밤에는 어느 정도 밝습니다. Ở Hà Nội thì dẫu sao cũng có các tòa nhà rồi cũng có đèn rồi xe nữa, thế nên là ban đêm thì trời cũng không có tối lắm ạ. 그 당시 갈멜산은 많이 어두웠을 거예요. Nhưng mà có lẽ vào cái thời đại lúc bấy giờ thì trên núi Cạt-mên đã rất tối ạ. 어두워졌을 때 엘리야가 기도를 합니다. Và khi mà trời tối đi ạ, thì Eli đã cầu nguyện ạ. 여기 18장 보시면요. Chúng ta nhìn vào trong đoạn 18 ạ. 37절. Đoạn 18 câu 37 ạ. 여호와여 내게 응답하소서 내게 응답하소서. Đức Giê-hô-va ôi, xin nhậm lời con, xin đáp lời con. 두 번은요 간절한 거예요. Lặp lại 2 lần ở đây có nghĩa là khao khát đấy ạ. 예, 엘리야가 진짜 간절했습니다. Eli thực sự đã rất khao khát ạ. 이 백성으로 주 여호와는 하나님이신 것과 주는 저의 마음으로 돌이키게 하시는 것을 알게 없어서. Để dân này biết rằng chính Giê-hô-va là Đức Chúa Trời và Ngài khiến cho lòng họ quay trở lại. 엘리야의 소원이 여기서 툭 튀어나왔어요. Ở đây thì đã lộ rõ ra cái ước muốn của Eli ạ. 무엇입니까? Đó là gì ạ? 이 백성으로 이스라엘 사람들로 주 여호와는 하나님이신 것을 알게 해 주십시오. Để dân này biết rằng chính Giê-hô-va là Đức Chúa Trời ạ. 엘리야가 기도하고 나니까 위에서 뭐가 반짝 그러는데요. 불이 하늘에서 샥 내려오는 거예요. Khi mà Eli cầu nguyện như vậy thì trên trời đã lóe ra một tia sáng và lửa từ trên trời đã giáng xuống ạ. 그 단 그리고 단 위에 있던 소를 다 태워버리는 겁니다. Và đã thiêu cháy hết cái con bò ở trên bàn thờ ạ. 그러니까 그걸 보고 있던 이스라엘 사람들이 바알 선지자, 아세라 선지자를 다 죽였던 거예요.
Và dân chúng Israel khi mà nhìn thấy cảnh tượng đó thì đã giết hết các nhà tiên tri của Ba-anh và Asera. 그리고 이스라엘 사람들은 그 자리에서 엎드렸습니다. 야, 하나님이 여호와가 진짜 하나님이십니다. Và tại vị trí đó thì dân chúng Israel đều đã quỳ sấp mặt xuống và biết được rằng chỉ có Giê-hô-va là Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 엘리야는요, 정말 이제 기대를 했을 겁니다. 이 정도면 이스라엘 사람들이 하나님께 돌아오겠지. Và khi mà thấy như vậy thì có lẽ là Eli đã mong đợi rằng đến mức như thế này rồi thì chắc chắn là dân Israel sẽ ăn năn thôi, quay trở lại thôi. 자, 근데 열왕기상 19장 1절 보세요. Nhưng mà chúng ta hãy mở sách các vua nhất đoạn 19 câu 1 mà xem ạ. 아합이 엘리야의 무릇 행한 일과 그의 어떻게 모든 선지자를 칼로 죽인 것을 이세벨에게 고하니 Ahab thuật cho Jezabel mọi việc Eli đã làm, kể cả việc ông dùng gươm giết tất cả tiên tri Ba-anh. 네, 아까 말씀드린 그 일입니다. Đó là cái việc vừa giờ đã chia sẻ đấy ạ. 근데 이세벨이 회개하지 않아요. Nhưng mà Jezabel không ăn năn ạ. 그러니까 이세벨이요, Nên là Jezabel 엘리야를 죽이겠다고 합니다. nói rằng sẽ giết chết Eli ạ. 그러니까 이런 형편을 보고 엘리야가 낭망했어요. Nên khi nhìn vào hoàn cảnh như vậy ạ, thì Eli đã nản lòng ạ. 주님, 저는 이제 됐습니다. 충분히 했습니다. Chúa ơi, bây giờ đã đủ rồi, con đã làm đủ rồi. 저는 우리 조상들보다 못한 사람입니다. Mà con là một người không có bằng tổ phụ của con. 저를 죽여주십시오. Xin Chúa hãy cho con được chết. 엘리야가 낭망을 해서 그런 기도를 했어요. Bởi vì Eli nản lòng nên là đã dâng lời cầu nguyện như vậy ạ. 근데 진짜 엘리야가 열조보다 조상들보다 못한 선지자였습니까? Nhưng mà có phải thực sự Eli là một người không bằng các tổ phụ mình hay không ạ? 아니에요. Không phải đâu ạ. 기도에서 하나님이 이렇게 불을 내려준 선지자는요, 엘리야가 유일합니다. Chỉ có Eli là nhà tiên tri duy nhất khi mà cầu nguyện thì Đức Chúa Trời đã giáng lửa xuống cho ạ. 엘리야는 누구보다 하나님을 사랑했습니다. Eli đã yêu thương Đức Chúa Trời hơn ai hết ạ. 엘리야는 누구보다 이스라엘 사람들이 하나님께 돌아오기를 원했습니다. Và Eli mong muốn dân chúng Israel trở lại với Đức Chúa Trời hơn ai hết ạ. 엘리야는 기도의 씨앗을 많이 뿌린 사람이었고요. Eli là một người đã gieo rất nhiều cái hạt giống là sự cầu nguyện ạ. 엘리야는 눈물의 씨앗도 많이 뿌렸을 겁니다. Và có lẽ là Eli cũng đã gieo rất nhiều hạt giống của nước mắt ạ. 근데 형편을 보니까 Nhưng khi nhìn vào hoàn cảnh này 뭐가 없잖아요. thì thấy là chẳng có gì cả. 속상할 수 있죠. Thì có thể cảm thấy đau lòng ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 선한 일을 행하는데 Mặc dù mình làm việc lành, 가족들을 전도하는데 가족들이 여전히 강박해요. mặc dù mình truyền giảng cho gia đình nhưng mà gia đình vẫn rất là cứng cỏi ạ, cứng 내가 lòng. 기도하고 전도하는 사람이 있는데 여전히 마음이 그대로예요. Cái người mà mình đã cầu nguyện rồi truyền giảng như vậy nhưng mà tấm lòng của họ vẫn cứ như thế ạ. 그러면 낙심될 수 있습니다. Thế thì có thể cảm thấy nản lòng ạ. 내가 형제자매님들 섬기는 봉사를 하는데 Mình thì đang làm cái công việc là phục vụ các anh chị em ạ. 형제자매님들이 여전히 변하지 않아요. Nhưng mà các anh chị em thì vẫn vậy, không hề thay đổi ạ. 속상할 수 있죠. Thì có thể cảm thấy nản lòng đúng không ạ? 자, 그런데 실제로 엘리야가 아무것도 거두지 못했을까? 아닙니다. Nhưng mà trên thực tế có phải là thực sự Eli đã không có gặt hái được cái gì hay không ạ? Nhưng mà không phải đâu ạ. 엘리야가 원했던 것은 이스라엘 사람들이 하나님을 바르게 믿는 것이었죠. Điều mà Eli mong muốn đó là dân chúng Israel sẽ tin đúng đắn, phục vụ đúng đắn Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그의 기도로 하늘에서 불이 내려와서 이스라엘 사람들이 하나님을 진지하게 생각해 볼 수 있는 기회가 한 번 더 주어졌어요. Thì khi mà Eli cầu nguyện và Đức Chúa Trời ứng đáp và lửa từ trời giáng xuống như thế vậy thì dân chúng Israel đã có được cái cơ hội để nghĩ đến Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 우리가 하늘에서 내려온 불을 봤다면요, 그거 평생 잊을 수 있겠습니까? Thưa mọi người, nếu như mà chúng ta chứng kiến được cảnh lửa từ trời giáng xuống như thế vậy thì liệu rằng chúng ta có thể quên cái sự kiện đó trong cuộc đời của mình được không ạ? 그 평생 못 잊을 거예요. Có lẽ là cả đời sẽ không quên được cái điều đó ạ. 그러니까 이스라엘 사람들이 하나님과 하나님 능력에 대해서 한 번 더 생각해 볼 수 있는 기회가 주어진 거예요. Thế là dân chúng Israel đã được ban cho một cái cơ hội để có thể nghĩ đến Đức Chúa Trời và quyền năng của Ngài. 엘리야를 통해서요. thông qua nhà tiên tri Eli ạ. 그리고 또 엘리사라고 하는 선지자가 준비되고 있었습니다. Và Elisa. 엘리사. Và nhà tiên tri Elise cũng đã được chuẩn bị ạ. 이제 이 낙심하던 엘리야를 하나님이 일으켜 주시고 새로운 일을 주시고 엘리사에게 보내셔요. Đức Chúa Trời đã vực dậy lại Eli là người đang nản lòng và sai Elise đến với Eli ạ. 엘리야가 엘리사를 불렀을 때 엘리사는 과감하게 자기 소를 죽여서 사람들에게 대접을 합니다. Khi mà Eli kêu gọi Elise thì Elise đã quả cảm vứt bỏ đi mọi thứ của mình, giết bò để chiêu đãi mọi người ạ. 그리고 농사짓는 그 소의 기구도 다 태워버렸습니다. Và tất cả những cái dụng cụ cày kiếc các thứ của con bò như vậy thì đều đã chặt ra
làm củi để thiêu ạ. 그러니까 엘리사는요, 이 땅에 소망이 있는 사람이 아니었어요. Nên là Elise là một người không phải là đặt để cái hy vọng của mình ở đời này ạ. 물질에 욕심이 있던 사람도 아니었어요. Và cũng không phải là một người mà tham lam về vật chất ạ. 물질에 욕심이 있었다면 그거 못 버립니다. Bởi vì nếu như mà có lòng tham về vật chất thì sẽ không thể bỏ đi được những cái đó ạ. 그리고 엘리사가 엘리야를 따라간다고 했잖아요. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có nói là Elise thì đi theo Eli ạ. 근데 그 당시 엘리야의 삶은 힘든 삶입니다. Và vào thời đó thì cuộc sống của Eli là một cái cuộc sống khó khăn mệt mỏi ạ. 사람들에게 환영받지 못해요. Không có được người ta hoan nghênh ạ. 근데 다 버리고 따라가잖아요. Nhưng mà chẳng phải là Elise đã bỏ đi tất cả mà đi theo Eli hay sao? 그가 엘리사의 신앙으로부터 좋은 영향을 받았습니다. Eli thì đã nhận được cái sự ảnh hưởng tốt. 엘리사가 영향을 받았어요. Elise thì đã nhận được cái sự ảnh hưởng tốt từ cái đời sống của Eli ạ. 그러니까 엘리사가 나중에 기도할 때요, 엘리야의 하나님은 어디 계십니까? Thế nên sau này khi mà Elise cầu nguyện ạ, thì đã cầu nguyện rằng Eli 하나님의 엘리야의 하나님은 어디 계십니까? Đức Chúa Trời của Eli ở đâu ạ? 여러분, 미지근한 사람 200만 명, 미지근한 이스라엘 200만 명보다 So với 2 triệu người Israel hâm hẩm như vậy 열정으로 충만한 엘리사 한 사람이 더 큰일 할 수 있잖아요. thì chỉ cần một người là Elise nhiệt huyết này thì có thể làm được việc lớn mà, đúng không ạ? 엘리야의 사역이 헛수고로 끝난 것처럼 보이지만 아니었습니다. 엘리사가 있었어요. Công việc của Eli trông có vẻ như là kết thúc một cách vô ích, thế nhưng không phải đâu ạ. Đã có Elise tiếp nối ạ. 더 나아가서 이 엘리사가 이제 많은 기적들을 행하는데요. Và tiến xa hơn nữa đó là Elise còn làm được nhiều kỳ tích hơn ạ. 이방인들에게 또 기적을 많이 행합니다. Elise cũng đã làm nhiều cái phép lạ cho cả dân ngoại nữa ạ. 예를 들면 열왕기하 3장에 ví dụ như là 북이스라엘이 남유다와 함께 전쟁을 하러 갑니다. ví dụ ở trong sách Các vua 2 đoạn 3 thì vua của Bắc Israel liên hợp với cả vua của Nam Juda để đi đánh Moab ạ. 에돔도 같이 북이스라엘 남유다 편에 있었어요. Và vua Edom thì cũng đứng ở phe của Bắc Israel ạ. 근데 전쟁을 하러 갔는데요. 7일 만에 물이 떨어져서 군사들이 먹을 물도 떨어지고 생축들이 먹을 물도 떨어졌어요. Trên đường đi chiến tranh thì sau 7 ngày nước để cho quân lính uống và nước cho gia súc uống đã cạn kiệt. 엘리사가 하나님의 말씀을 대언했습니다. 개천을 많이 팔아. Lúc đó thì Đức Chúa Trời đã phán với Elise ạ. Elise rằng là hãy đào những cái rạch mương thật nhiều ạ. 실제로 그 개천에 물이 가득 차게 됐습니다. Và trên thực tế là những cái rạch mương đó sau khi được đào thì đã được lấp đầy nước ạ. 전쟁에 승리했어요. Và đã chiến thắng trong cuộc chiến đó ạ. 그 전쟁에 있던 사람들이 끝나고 돌아가서 이 기적을 말하지 않았겠습니까? Những cái người mà đã chiến thắng trong cuộc chiến tranh đó khi mà trở về lại không kể lại cái việc này hay sao ạ? 하나님이 진짜 참 신이라는 게 그 사람들에게 또 전해졌을 거예요. Có lẽ là những người ở từ chiến tranh chiến thắng trở về thì lại đi kể truyền giao về Đức Chúa Trời cho những người khác nữa ạ. 엘리야가 그토록 원했던 겁니다. Và Eli thì đã mong muốn cái điều đó ạ. 그리고 열왕기하 5장에 보면 나하만 장군이 나옵니다. Và ở trong sách Các vua 2 Việt Trang nhé. 5장이에요. Đoạn 5 thì có xuất hiện tướng quân Naaman ạ. 베트남에는 우리 몽윈잡 장군이 있다면 아람에는 나하만 장군이 있는 거예요. Ở Việt Nam mà có đại tướng Võ Nguyên Giáp thì ở Aram thì có tướng quân Naaman ạ. 근데 아람의 이 나하만 장군은 문둥병자였어요. Nhưng mà Naaman lại là một người bị mắc bệnh phong hổi ạ. 근데 또 이 엘리사를 통해서 하나님의 능력으로 그 문둥병이 나았습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại thông qua Elise để giúp cho tướng quân Naaman này được khỏi bệnh phong hổi ạ. 이 나하만이 아람으로 돌아가서 가족들에게 왕에게 주변 사람들에게 하나님에 대해서 말을 했을 거예요. Và có lẽ là Naaman khi mà trở về Aram thì đã truyền giao về Đức Chúa Trời cho vua của Aram cũng như là dân chúng gia đình của mình ở Aram ạ. 진짜 여호와가 참 하나님이시다. Thực sự Giê-hô-va mới chính là Đức Chúa Trời ạ. 엘리야가 원했던 거잖아요. Đấy cũng là cái điều mà Eli đã từng mong muốn, đúng không ạ? 엘리사의 사역이 결코 헛되지 않았습니다. Đây là cái công tác của Eli và Elise tuyệt đối không phải là vô ích cả. 우리가 선한 일을 할 때에 그 결과가 당장 나타나지 않을 수 있어요.
Khi mà chúng ta làm việc lành thì có thể là cái kết quả nó không có xuất hiện ngay lập tức ạ. 근데 하나님은요, 그 우리의 선한 일을 받으셔서 우리가 생각지 못하는 결과를 이루어 가실 수 있습니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài tiếp nhận những cái việc lành đó của chúng ta và Ngài thực hiện nó để tạo ra những cái kết quả mà chúng ta còn không tưởng tượng được ạ. 낙심하지 않고 선한 일에 열심하는 여러분을 보면서 누군가는 나도 저런 신앙을 가져야겠다 할 수 있어요. Khi mà ai đó nhìn vào hình ảnh của chúng ta là những người mà chăm chỉ xuất sắc trong việc thiện không hề nản lòng như thế vậy thì ai đó cũng có thể đem theo cái tấm lòng mình cũng cần phải sống như vậy ạ. 나는 쉽게 포기했는데 Mình thì dễ dàng từ bỏ như vậy. 저분은 하나님을 신뢰하고 저렇게 선한 일을 계속 하시는구나. Nhưng mà cái người kia không có từ bỏ mà cứ tiếp tục dựa dẫm vào Đức Chúa Trời và làm việc lành như vậy. 나도 저렇게 해봐야 되겠다. Mình cũng cần phải làm như thế mới được ạ. 그 신앙을 배울 수 있습니다. Người khác nhìn vào chúng ta có thể học được đức tin đúng không ạ? 그리고 또 한번 생각해 볼 것은요. 왜 바로바로 우리에게 결과를 주지 않으실까요? Và cái điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ nữa đó là tại sao? Vậy thì tại sao Đức Chúa Trời không có ban ngay luôn kết quả cho chúng ta? 하나님께서는 그 과정을 통해서 우리를 믿음과 인내의 사람으로 훈련시키십니다. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời Ngài thông qua cái quá trình đó để huấn luyện chúng ta thành người của sự kiên nhẫn, người của đức tin ạ. 여러분 농사도 시간이 필요해요. Thưa mọi người, cái việc mà làm nông cũng cần có thời gian ạ. 근데 농부들은 믿음이 있습니다. Nhưng mà các nông dân thì có đức tin ạ. 내가 씨를 뿌리면 Nếu như mình gieo ạ, 내가 가꾸고 rồi mình trồng tỉa, chăm tỉa, 잘만 가꾸면 이게 수확이 된다라는 믿음이 있습니다. chỉ cần chăm tỉa tốt như vậy là mình sẽ có thể thu được trái. Các người nông dân thì có cái đức tin như vậy. 그러니까 씨를 땅에 뿌리는 거예요. Vì thế nên là mới gieo hạt giống ở trên đất ạ. 그런 믿음이 없으면 땅에 씨 못 뿌립니다. Bởi vì nếu như không có cái đức tin đó thì sẽ không thể gieo hạt giống trên đất ạ. 아깝잖아요. Bởi vì cảm thấy tiếc ạ. 그리고 농부들은 결실할 때까지 인내하면서 자기가 할 일을 합니다. Và những người nông dân ạ, cho đến khi mà thu hái được kết quả thì họ đem theo cái lòng kiên nhẫn rồi chăm sóc. 농부들이 잡초도 뽑아주고요. Những người nông dân họ cũng nhổ cỏ ạ. 농부들이 제때 농약도 주고요. Rồi đến thời điểm mà cần phải phun thuốc thì họ cũng phun thuốc ạ. 큰 비가 온다 그러면 예방도 하고요. Rồi nếu như mà có mưa lớn thì họ cũng sẽ phòng chống ạ. 수고와 노력을 합니다. Vất vả rồi cố gắng. 그런 과정을 노력 통해서 như vậy. 농부들도 결실을 하는 거예요. Và thông qua quá trình đó thì những người nông dân đã thu được bông trái ạ. 우리도 그렇습니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 선한 일을 할 때에는 반드시 믿음과 인내가 필요해요. Khi mà chúng ta làm việc lành thì chúng ta nhất định cần phải có đức tin và lòng kiên nhẫn ạ. 하나님께서는 단지 우리가 선한 일의 결과를 얻는 것을 원하시는 게 아니에요. Chứ không phải là Đức Chúa Trời chỉ mong chúng ta nhận được mỗi kết quả của việc lành ạ. Không phải là chỉ mong muốn chúng ta làm một cái việc lành đâu ạ. 그 선한 일을 하는 과정에서 우리가 믿음의 사람, 인내의 사람이 되길 원하셔요. Mà Đức Chúa Trời Ngài mong muốn chúng ta là thông qua cái quá trình làm việc lành đó, chờ đợi kết quả đó thì chúng ta sẽ học được cái sự kiên nhẫn ạ. 진짜 하나님을 믿고 끝까지 선한 일을 행하느냐 보십니다. Đức Chúa Trời sẽ nhìn xem là chúng ta có làm việc lành đến cùng bằng đức tin hay không ạ. 그리고 그 과정 가운데서 정말 인내로 기다리느냐 그것도 보십니다. Và Chúa cũng nhìn xem là ở trong cái quá trình đó chúng ta có thực sự là đem theo cái lòng kiên nhẫn để mà làm hay không ạ. 신앙생활에 정말 필요한 게 인내인데요. Trong đời sống đức tin thì cái điều cần thiết là lòng kiên nhẫn ạ. 인내는 내가 인내해야지라 그래서 인내심이 생기는 게 아닙니다. Cái lòng kiên nhẫn này không phải là mình nghĩ là mình phải kiên nhẫn là tự nhiên có được cái lòng kiên nhẫn đâu ạ. 인내라는 것은 반드시 시험과 어려움을 겪어야 그 결과로 생기는 거예요. Mà lòng kiên nhẫn này chỉ có được khi mà mình trải qua cái khó khăn và thử thách ạ. 그러니까 그 선한 일을 행하고 결과를 기다리는 그 어려운 시간에 우리 인내가 자라는 거예요. Và trong cái quá trình mà chúng ta chờ đợi có được kết quả như thế vậy thì cái lòng kiên nhẫn này của chúng ta sẽ được lớn lên ạ. 야고보서 1장입니다. Chúng ta mở sách Gia Cơ đoạn 1 ạ. 2절, 3절. Gia Cơ đoạn 1 câu 2, câu 3. 내 형제들아 너희가 여러 가지 시험을 만나거든 온전히 기쁘게 여기라. 이는 너희 믿음의 시련이 인내를 만들어내는 줄 너희가 알미라. Thưa anh em của tôi, hãy xem sự thử thách trăm chiều xảy đến cho anh em như là điều vui mừng trọn vẹn, vì biết rằng sự thử thách đức tin anh em sinh ra kiên nhẫn. 4절 같이 읽겠습니다. Câu
Câu 4 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 인내를 Nhưng sự kiên nhẫn 온전히 phải 이루라. phát huy hết 이는 hiệu lực 너희로 của nó, 온전하고 để chính anh em 구비하여 được trưởng 조금도 thành, 부족함이 hoàn hảo, 없게 không thiếu 하려 sót điều 함이라. gì. 예, 인내를 온전히 이루라. Để sự kiên nhẫn phải phát huy hết hiệu lực của nó ạ. 너희로 그 인내가 너희가 온전하고 구비하여 조금도 부족함이 없게 하려 함이라. Để chính anh em được trưởng thành hoàn hảo, không thiếu sót điều gì. 예, 인내 기다리는 겁니다. Kiên nhẫn ở đây đó chính là sự chờ đợi đấy ạ. 참는 겁니다. Đó chính là cái việc chịu đựng ạ. 하나님을 신뢰함으로 기다리는 겁니다. Đó là việc chờ đợi, tin cậy vào Đức Trời mà chờ đợi ạ. 하나님을 의지함으로 참는 겁니다. Đó chính là việc tin cậy với Đức Trời và chịu đựng ạ. 근데 인내는 그냥 생기지 않아요. Nhưng mà sự kiên nhẫn này không phải là tự dưng mà có được đâu ạ. 이는 너희 믿음의 시련이 인내를 만들어내는 줄 너희가 알미라. Vì biết rằng sự thử thách đức tin anh em sinh ra kiên nhẫn ạ. 인내는 반드시 시련을 통해서 만들어집니다. Sự kiên nhẫn này nhất định phải thông qua thử thách thì mới có được ạ. 기다리는 그 시간을 통해서요. Thông qua cái thời gian mà chúng ta chờ đợi đấy ạ. 그러니까 시험을 만날 때 기쁘게 여기라고 하신 거예요. Thế nên là mới nói rằng khi mà có cái thử thách của đức tin đến thì hãy vui mừng ạ. 여러분, 우리가 믿음과 인내의 사람이 되면 지금보다 더 많은 선한 일을 할 수 있습니다. Nếu như mà chúng ta trở thành cái người của đức tin và người của sự kiên nhẫn á, thì có lẽ là chúng ta đã làm được nhiều việc hơn so với bây giờ ạ. 여러분, 훌륭한 사람 한 명이 하는 일이 그렇지 못한 사람 수만 명이 하는 일보다 더 많은 일을 할 수 있어요. Việc mà một người tài giỏi làm một cái việc gì đó so với những việc mà hàng vô số người làm như thế vậy thì 더 많은 일을 할 수 있어요. cái người tài giỏi này có thể làm được nhiều việc hơn ạ. 스티브 잡스가 아이폰을 발명했습니다. Steve Jobs thì đã phát minh ra iPhone ạ. 저 같은 사람 수만 명이 있어도 못 만들어요, 저는. Những người mà giống như thầy cho dù là có vô số người đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà làm ra được cái đó, đúng không ạ? 믿음과 인내가 길러지면요, 믿음과 인내의 사람이 되면 우리는 더 많은 선한 일을 할 수 있어요. Khi mà chúng ta trở thành những người của đức tin và của lòng kiên nhẫn á, thì chúng ta có thể làm được nhiều việc hơn nữa ạ. 그리고 선한 일을 우리가 행할 때에 하나님께서 당장 결과를 주시지 않는 이유는요, Và cái lý do mà Đức Trời không có ban ngay cho chúng ta kết quả khi mà chúng ta làm việc lành là gì ạ? 하나님께서 우리를 더 정결하게 만들어 하십니다. Đó là Đức Trời muốn làm chúng ta trở nên thánh khiết hơn ạ. 내 생각을 버리고 하나님의 방법을 취하게 만드십니다. Chúa làm cho chúng ta bỏ đi suy nghĩ của mình ạ, khiến cho chúng ta chỉ mưu cầu đuổi theo cái ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 선한 일을 하는데 결과가 없어요. Làm việc lành rồi nhưng mà lại không có kết quả. 낙심할 수 있죠? Có thể cảm thấy nản lòng đúng 왜 không ạ? 결과가 없는지 자기를 돌아보게 될 겁니다. Rồi cũng sẽ nhìn nhận lại xem tại sao mình lại không có kết quả. 그러면서 자기의 죄와 자기의 어두움을 직면하게 돼요. Thế thì sẽ đối diện với Cái bóng tối cũng như là cái tội lỗi ở trong mình ạ. 그리고 그걸 제거하게 됩니다. Và sẽ loại bỏ chúng đi ạ. 그걸 제거하기 위해 노력하게 됩니다. Và sẽ cố gắng để loại bỏ chúng ạ. 그러니까 더 정결한 사람으로 되는 거예요. Và trở thành một cái người tinh khiết, thánh khiết hơn ạ. 그리고 선한 일을 행할 때 자기 생각을 버리게 됩니다. Và khi mà làm việc lành ạ thì sẽ bỏ đi cái suy nghĩ của bản thân ạ. 야, 내 생각, 내 방법대로 하니까 안 되구나. Hóa ra là mình làm bằng cái suy nghĩ và bằng cách của mình thì không có được. 네, 선한 일을 하나님의 일은 하나님의 방법대로 해야 되는 겁니다. Việc lành, việc của Đức Trời thì phải làm theo cách của Đức Chúa Trời ạ. 그런 과정들을 우리에게 가르쳐 주시는 거예요. Đức Chúa Trời thông qua những cái quá trình như vậy để dạy dỗ chúng ta. 우리가 선한 일을 행할 때 결과가 당장 나타나지 않으면요. Khi mà chúng ta làm việc lành mà không có ngay kết quả luôn đấy ạ, 그래서 우리가 낙심하면 안 됩니다. thì chúng ta không có được nản lòng ạ. 다 하나님의 이유가 있는 거예요. Đức Trời đều có lý do hết đấy ạ. 무엇으로 심든지 그대로 거두리라 하셨습니다. Chúa đã phán rằng gieo gì thì sẽ gặt nấy ạ. 여러분, 농사는요, Thưa mọi người, cái việc mà trồng cấy ạ, 자연재해가 오면 수확 직전에 그 모든 걸 다 버리는 일이 생길 수도 있습니다. thì cũng có những cái trường hợp mà khi mà thiên tai xảy ra, ví dụ như là bão lũ mà xảy đến á, thì mọi cái mà mình trồng cấy đó sẽ có thể bị mất hết ạ. 근데 선한 일을, 하나님의 선한 일은요, Nhưng mà việc lành thì sao ạ? 하나님이 책임져 주십니다. Thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ chịu trách nhiệm cho ạ. 거두리라. Gặt nấy ạ. 결실을 하게 해주신 분이 하나님이세요. Đấng khiến cho kết quả là Đức Chúa Trời ạ. 우리는 낙심하면 안 됩니다. Thế nên chúng ta không được nản lòng ạ. 하나님의 때가 되면 분명히 하나님께서 결실을 이루어 주실 거예요. Đến thời điểm thì chắc chắn là Đức Chúa Trời Ngài sẽ kết quả cho ạ. 그러면 또 이제 오해할 수 있습니다. Thế thì chúng ta có thể
hiểu lầm như thế này. 왜 하나님의 때가 있으면 우리 그냥 기다려야 되는 거 아닙니까? Nếu có cái thời điểm của Đức Chúa Trời như vậy thì chúng ta chỉ cần ngồi chờ cái thời điểm của Đức Chúa Trời là được mà. 네, 그게 아니기 때문에 그 다음 구절이 있는 거예요. Nhưng mà bởi vì không phải ý nghĩa như vậy nên là mới có cái câu Kinh Thánh đằng sau ạ. 갈라디아서 6장 10절. Chúng ta mở sách Galati 6 câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 Vậy đang lúc 우리는 có cơ 기회 hội 있는 chúng 대로 ta hãy làm 모든 điều thiện 이에게 cho mọi 착한 người, 일을 nhất 하되 là cho anh 더욱 em trong gia 믿음의 đình đức tin. 가정들에게 할지니라. 기회 있는 대로. Đang lúc có cơ hội ạ. 때가 되면 하는 게 아니라 기회 있는 대로. 나는 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰는 거예요. Không phải là đến mùa mới làm đâu ạ, mà là đang lúc có cơ hội, tức là dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh vẫn cứ làm ạ. 왜요? 하나님의 tại vì 때를 sao 우리가 ạ? 모르니까요. Tại vì chúng ta không biết được mùa, thời điểm của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리는 그때가 언제인지 모르기 때문에 일단 기회가 주어지는 대로 선한 일을 Bởi 행하는 vì 거예요. chúng ta không biết được cái thời điểm đó là khi nào. Thế nên là khi nào mà đang có cơ hội như thế vậy thì chúng ta cứ làm việc thiện thôi ạ. 근데 여기 보시면 더욱 믿음의 가정들에게 할지니라 Ở cuối của 하셨습니다. câu này có nói là nhất là cho anh em trong gia đình đức tin ạ. 예, 왜 더욱 믿음의 가정들, 구원받은 그리스도인들에게 선한 일을 하라고 하셨을까요? Tại sao Chúa lại nói rằng hãy làm việc lành nhất là cho anh em trong gia đình đức tin ạ? 예, 우리는 이 선한 일을 같이 해야 되거든요. Đó là chúng ta thì cần phải cùng nhau làm việc lành ạ. 우리는 cho nhau. 함께 하는 거거든요. Chúng ta là làm cùng nhau ạ. 그래서 낙심하는 분들이 있는지 우리가 돌아보고 Thế là chúng ta cũng quan tâm xem là có ai bị nản lòng hay không. 같이 이 선한 일을 할 수 있도록 격려하고 위로하는 거예요. Rồi an ủi và khích lệ để cho người đó có thể cùng nhau làm việc lành ạ. 한 사람이 할 수 있는 일보다 여럿이 할 수 있는 일이 더 많습니다. So với cái việc mà một mình làm như vậy thì có nhiều việc cùng nhau làm hơn ạ. 선한 일, 주님의 일은요 함께 하는 거예요. Việc lành là việc là cần làm cùng nhau ạ. 자, 그리고 마지막으로 이 선한 일의 실예를 보여주신 분이 바로 예수님이십니다. Và cuối cùng ạ, thì cái ví dụ thực tế về việc lành đó mà Đấng đã nói ra cái ví dụ thực tế chắc chắn về việc lành này chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님도 충분히 낙심할 만한 일들을 많이 겪으셨어요. Đức Chúa Giêsu ạ, Ngài cũng đã trải qua nhiều những cái việc có thể khiến bản thân nản lòng ạ. 예수님은 가족들에게 비난 당하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã bị gia đình của mình bắt chỉ trích ạ. 예수님이 이스라엘 사람들 구원하러 오셨는데 그 이스라엘 사람들에게 귀신 들린 자라고 미친 사람이라는 소리 들으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến để cứu rỗi dân Israel như vậy, nhưng mà dân Israel lại chỉ trỏ mỉa mai Ngài là người bị quỷ ám, là kẻ điên ạ. 야, 그게 어떤 마음? 그럴 때 예수님 마음이 어떠셨을까? Những lúc như thế vậy thì tấm lòng của Đức Chúa Giêsu cảm thấy thế nào ạ? 자녀가 눈 똑바로 뜨고 부모에게 대들 때요 아마 부모가 느끼는 심정이었을 겁니다. Và có lẽ là chính là cái tâm trạng và cái tấm lòng của bố mẹ khi mà nói mà con cái của mình trợn trừng mắt lên xong rồi cãi lại ạ. 예를 들어 자녀가 부모를 때린다면요. Ví dụ như là trường hợp mà con cái mà đánh bố mẹ thì bố mẹ sẽ cảm thấy sốc biết bao ạ. 근데 이스라엘 백성들은 예수님을 십자가에 못 박았거든요. Nhưng mà dân chúng Israel thì đã đóng đinh Đức Chúa Giêsu ở trên thập tự giá. 또 예수님의 제자들은 다 도망갔죠. Và các môn đồ của Đức Chúa Giêsu đều đã bỏ chạy hết, đúng không ạ? 그래도 예수님은 끝까지 십자가에 오르셨습니다. Mặc dù như vậy, Đức Chúa Giêsu vẫn đã ở trên thập tự giá đến cùng ạ. 요한복음 12장 Chúng ta mở sách Giăng đoạn 12. (24절입니다) Giăng đoạn 12 câu 24 ạ. 내가 진실로 진실로 너에게 이르노니 한 알의 밀이 땅에 떨어져 죽지 아니하면 한 알 그대로 있고 죽으면 많은 열매를 맺느니라. Thật ta bảo thật các ngươi, nếu hạt lúa mì không rơi xuống đất và chết đi, nó vẫn chỉ là một hạt thôi, nhưng nếu chết đi, nó được kết quả nhiều. 예수님께서는 그런 낙심되는 상황을 많이 겪으셨지만 Mặc dù Đức Chúa Giêsu đã trải qua nhiều cái hoàn cảnh khiến mình có thể nản lòng và thất vọng, 십자가에 죽으셨습니다. nhưng mà Chúa vẫn đã chết ở trên thập tự giá.
한 알의 밀이 땅에 떨어져 죽지 아니하면 한 알 그대로 있고 죽으면 많은 열매를 맺느니라. Nếu một hạt lúa mì không rơi xuống đất và chết đi, nó vẫn chỉ là một hạt thôi. Nhưng nếu chết đi, nó được kết quả nhiều ạ. 어떤 사람들은 예수님께서 십자가에서 돌아가신 걸 보면서 어이 헛되다, 저 사람 아무것도 아니네 라고 했을 수도 있습니다. Có ai đó khi nhìn thấy hình ảnh Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh và chết trên thập tự giá như thế vậy thì họ có thể nghĩ rằng và nói rằng cái người này, cuộc đời người này thật là hư không và vô ích. 근데 실제는 그렇지 않습니다. Nhưng mà trên thực tế thì không như vậy ạ. 수많은 사람들이 이 예수님을 위해서 자기 생명을 버렸습니다. Vô số người đã vì Đức Chúa Giêsu mà bỏ đi mạng sống của mình ạ. 지금도 많은 사람들이 예수님께 무릎을 꿇습니다. Và đến cả bây giờ cũng có rất nhiều người quỳ gối trước Đức Chúa Giêsu ạ. 지금도 많은 사람들이 예수님의 뜻을 위해서 자기를 희생합니다. Và cho đến bây giờ cũng có nhiều người vì ý muốn của Đức Chúa Giêsu mà hy sinh bản thân mình ạ. 예수님의 사역은 결코 헛되지 않았습니다. Thế nên là cái công tác của Đức Chúa Giêsu tuyệt đối không phải là vô ích cả. 예수님이 말씀하셨죠? 죽으면 많은 열매를 맺느니라. Đức Chúa Giêsu đã nói rồi đó, nếu như chết thì sẽ kết quả nhiều ạ. 그러면 예수님은 어떻게 낙심하지 않으시고 끝까지 그 일을 행하셨을까요? Vậy thì làm thế nào để Đức Chúa Giêsu không có nản lòng trong cái hoàn cảnh đó mà có thể làm hoàn tất ý muốn của Đức Trời đến cùng như vậy ạ? 요한복음 8장입니다. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 8 ạ. 29절. Đoạn 8 câu 29 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 29 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 나를 Đấng đã sai ta vẫn 보내시니가 ở với 나와 ta, 함께 không để ta 하시도다. một mình. 내가 Vì ta luôn 항상 luôn 그의 làm những 기뻐하시는 điều đẹp 일을 lòng Ngài. 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨느니라. 그의 기뻐하시는 일 선한 일이에요. Những điều đẹp lòng Ngài đây là những việc lành ạ. 내가 항상 하나님이 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하셨느니라. Ngài không để ta một mình vì ta luôn luôn làm những điều đẹp lòng Ngài ạ. 우리가 겸손한 마음으로 선한 일을 행할 때에요. Khi mà chúng ta làm việc lành với cái tấm lòng khiêm nhường ạ. 우리가 하나님의 영광을 위해서 하나님의 일을 행할 때에 Và khi mà chúng ta làm công việc của Đức Trời vì vinh quang của Đức Trời ạ, 하나님이 나와 함께 하심을 알게 됩니다. thì chúng ta sẽ nhận biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 나를 혼자 두지 아니하셨느니라. Ngài không để ta một mình ạ. 주님이 주시는 기쁨이 있고요. Có cái niềm vui mà Chúa ban cho ạ. 주님이 주시는 위로가 있고요. Và cũng có cái niềm an ủi mà Chúa ban cho ạ. 주님이 주시는 은혜가 있습니다. Và cũng có ân điển mà Chúa ban cho ạ. 그래서 우리는 늘 선한 일을 행하는 가운데 Thế nên là chúng ta trong lúc mà luôn luôn làm việc lành như vậy 낙심하지 않아야겠습니다. thì không được nản lòng ạ. 그리고 확실하게 결실할 수 있는 방법 죽는 거예요. Và cái cách chắc chắn nhất để chúng ta có thể kết quả được là gì ạ? Đó là chết đi ạ. 죽지 아니하면 하나를 그대로 있고 Nếu một hạt lúa mì không chết đi thì nó vẫn chỉ là một hạt thôi ạ. 많은 열매들을 얻고 싶으시나요? Mọi người có muốn nhận được nhiều quả không ạ? 우리가 죽어야 돼요. Thế thì bản thân chúng ta phải chết đi ạ. 내 육신의 욕망이 죽어야 돼요. Cái dục vọng xác thịt của chúng ta phải chết đi ạ. 내 육신의 정욕이 죽어야 돼요. Và cái ham muốn xác thịt của chúng ta phải chết đi ạ. 육신이 하고 싶은 대로 그냥 마음에 하고 싶은 대로 하면요, 우리는 아무것도 거둘 수가 Nếu như 없어요. chúng ta cứ làm theo những cái gì xác thịt này ham muốn hay là làm theo những cái gì mà bản thân mình muốn, xác mình muốn như vậy thì chúng ta sẽ không thể hái được điều gì đâu ạ. 우리가 이번 주에는요, 정말 작은 것 하나만 같이 한번 해봅시다. Ở trong tuần này ạ, dù chỉ là một cái điều nhỏ đi chăng nữa thôi, chúng ta hãy cùng làm với nhau nhé. 작은 것 하나입니다. Một cái điều nhỏ thôi ạ. 이거 내가 버려야 되는데, 이거 하나님이 싫어하시는데, 그거 있잖아요. Một cái điều nhỏ này đó là cái mà chẳng phải là mình phải bỏ đi cái này mới được, và cái này là Đức Trời không có thích. 그거 한번 이번 주에 버려봅시다. Thì trong tuần này chúng ta hãy thử bỏ đi cái đó đi ạ. 그게 자기를 부인하는 거예요. Đấy chính là chối bỏ bản thân đấy ạ. 경건에 이르기를 우리는 연습해야 합니다. Chúng ta cần phải luyện tập lòng tin kính ạ. 신앙이 그냥 좋아지는 게 없어요. Chứ đời sống đức tin không phải là tự dưng được trở nên tốt hơn đâu ạ, 연습입니다. mà phải luyện tập ạ. 훈련이에요. Luyện tập ạ, rèn luyện ạ. 단번에 신앙이 좋아지는 건 절대 없어요. Chứ tuyệt đối không có cái chuyện là đời sống đức tin tự dưng một phát là cái được tốt ngay ạ. 그래서 우리가 경건에 이르기를 연습하지 않으면 Thế nên nếu như chúng ta không có luyện tập lòng tin kính ạ, 구원받을 때 그때와 지금의 모습이 크게 차이가 없어요. thì hình ảnh của chúng ta lúc mới nhận được sự cứu rỗi với hình ảnh hiện tại của chúng ta không có sự khác biệt lớn ạ. 열매도 거둘 수가 없어요. Cũng không thể nào mà thu hoạch được trái gì cả. 정말 우리 열매를 얻고 싶잖아요. Chẳng phải là chúng ta thực sự muốn thu hoạch được trái hay sao ạ? 많은 분들이 구원받기를 원하시잖아요. Chẳng phải là chúng ta mong muốn nhiều người hơn nữa nhận được sự cứu rỗi hay sao ạ? 죽으면 많은 열매를 맺느니라. Chết đi thì kết quả nhiều ạ. 우리는
이 육신, 하나님을 대항하는 이 육신이 죽어야 합니다. Thế chúng ta cái xác thịt, cái thể xác chống đối lại này thì phải chết đi thì mới được ạ. 자, 이번 주는 한번 그거 하나 한번 우리가 잡아봅시다. Trong tuần này chúng ta hãy bắt lấy một cái nhỏ đó rồi loại bỏ nó đi nhé. 그리고 또 같이 교제해 보는 거예요. Rồi sau đó chúng ta sẽ cùng thông công với nhau. 갈라디아서 6장 9절 읽고 마치겠습니다. Chúng ta mở sách Galati đoạn 6 câu 9 rồi đọc với nhau và kết thúc ạ. 갈라디아서 6장 9절. Đoạn 6 câu 9 á. 우리가 mệt mỏi 선을 trong khi làm 행하되 việc thiện, 낙심하지 vì nếu chúng 말지니 ta không nản 피곤하지 lòng, thì đến 아니하면 mùa 때가 chúng ta sẽ 이름에 gặt. 거두리라. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희를 선한 일을 할 수 있는 사람들로 불러주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con thành những người có thể làm được việc lành. 선한 일을 할 때에 혹 낙심될 수 있지만 그때 또 하나님 말씀을 기억할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, khi làm việc lành thì có thể chúng con sẽ cảm thấy nản lòng, thì nhưng nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để mỗi lúc như vậy chúng con có thể luôn ghi nhớ đến lời của Chúa. 무엇으로 심든지 그대로 거두리라라는 말씀이 저희 마음에 심겨질 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để lời Kinh Thánh gieo gì thì sẽ gặt nấy sẽ có thể được khắc sâu vào trong tấm lòng của chúng con. 삶 가운데 많은 열매를 맺음으로 주님이 기뻐하시는 삶을 살아가고 싶습니다. Chúa, chúng con mong muốn rằng chúng con có thể sống được một cái đời sống kết ra được nhiều trái của mình ở trong đời sống của mình. 주님 도와주시옵소서. Xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con. 저를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.